Chào anh em thợ máy và các bạn. Đây hôm nay tôi đang bảo dưỡng con OEA 110. Có một số vấn đề tôi cần chia sẻ với các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi. Cái dòng OEA này đa phần là nhựa rất là nhiều các bạn nhé. Nhựa bao trùm cả xe. Đi thời gian là nhựa nó bị dơ, nó bị kêu, rất là nhiều thứ. Thì đây ở trên con xe này các bạn nhé. Cái phần đằng sau này, đây cái phần củ đèn hậu các bạn nhé. Các bạn nhìn này, độc lỗ không cũng kêu về về rồi. Và khi mà đi thì nó kêu to hơn nhé các bạn nhé. Đây, cái này là phải xử lý, nó rất đơn giản thôi nhưng vẫn phải xử lý, không thì đi nó kêu rất khó chịu các bạn nhé. Là các bạn tháo hai con ốc này ra, các bạn đệm thêm lông đen ở dưới này, đệm cho nó căng lên thì giữ hai cái này chắc các bạn nhé. Giữ hai này chắc thì nó sẽ không kêu nữa. Đây là cái phần đuôi này, xử lý như vậy các bạn nhé. Tiếp theo nữa ở trên chiếc xe này thì các bạn này, tôi mới tháo cái thước dầu này ra, tôi kiểm tra thì không thấy dầu máy đâu. Và tôi xả ra rồi thì trong này nó cũng chẳng còn tí nào nữa các bạn nhé. Không còn giọt nào chảy ra nữa này. Đấy, rất là nguy hiểm, là đi lâu quá rồi, dầu nhớt không chịu thay các bạn nhé. Hầu như là không biết các bạn nhé, cứ đi thôi, đến lúc là không đi được nữa, mang đến kiểm tra thì cũng quá muộn rồi, hỏng mất cái phần máy này rồi các bạn. Phần hơi là đầu tiên, phần hơi đầu tiên hỏng rồi. Tiếp theo ở trên chiếc xe OEA 110 các bạn nhé, ở phần chế này các bạn nhìn cái khu vực cái vòi dẫn xăng từ trên trở xuống đây nhé. Đây, từ đây trên này trở xuống này là các bạn nhìn này, nó ẩm ướt đen xì này luôn này. Dầm dỉ xăng, giò xăng từ chế ra các bạn nhé. Giò xăng từ chế ra đây. Thợ tôi đang tháo dở thì đến giờ nghỉ rồi, tranh thủ tôi quay cho anh em xem là cái vấn đề ở trên chiếc xe này nó bị như vậy các bạn nhé. Đây, quay sang bên này cho các bạn. Đang tháo dở ở bên này rồi, là cái phần chế này các bạn nhé. Đây thợ tôi tháo ra để đây. Đây, tháo ra được rồi đây. Đây các bạn nhìn cái chế này, nó đấy các bạn nhìn này, ướt đẫm này, đúng chưa? Các bạn thấy chưa? Này, đi đổ đầy bình xăng đi chỉ được vài hôm là hết rồi, mà không đi đâu mấy các bạn nhé. Tự nó bốc hơi qua đây hết, nó rò rỉ, nó ẩm ướt như thế này. Đấy, cái này là các bạn phải tháo ra vệ sinh rồi thay gioăng thay phớt các bạn nhé, thì mới ok được. Đấy là cái phần chế và khí đây. Đây, tiếp theo nữa nha các bạn nhé, cái bầu lọc gió này là rất quan trọng, rất đơn giản thôi nhưng mà rất quan trọng các bạn nhé. Các bạn tháo ra vệ sinh thay lọc gió. Đấy, là trên con xe này, còn con xe này bị quá nặng rồi các bạn nhé. Nặng là ở cái máy này, nó dầu nhớt thì hết, không còn tí nào, nó không lổ nữa, là đẩy trở đến đây các bạn nhé. Cái phần máy này thì phải tháo ra để làm hơi, làm đầu bò rồi. Trong kênh tôi có rất nhiều video. Đấy là hôm nay tôi quay clip ngắn đang bảo dưỡng dở chiếc xe thì có một vài vấn đề cần chia sẻ với các bạn nhé. Tôi đã trình bày trong video hết rồi, cần phải làm gì, sửa chữa những cái gì thì cũng trình bày hết rồi các bạn nhé. Trong kênh tôi có rất nhiều video hướng dẫn về cái bệnh tật như thế này rồi nhé. Bạn nào mà chưa xem video, mà chưa đăng ký kênh, mời các bạn vào đăng ký kênh để xem những video đó các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.